Hello. Okay, sorry teacher, because my computer have a problem. Okay, no problem. Have you finished your homework? Yep, Yes. yep. So you need to send it in Zalo group for me. Okay, cuối tiết đúng cô. Okay. Bây giờ cái máy tính của con nó bị hư á cô, giờ con phải tìm cái máy tính của chị con ấy con dùng. Mà cái máy tính của con nó lại bị mất cái cục sạc pin nữa, cho nên là bây giờ nó hư luôn rồi không biết nữa. Okay, teacher. Okay. So, okay, now today we learn reading and listening. Yeah. Okay, first of all, you have a sentence. You need to read it and then you choose one correct word between two alternatives. Choose the correct words in this sentence. Two young children asked me where classroom 32 was, so I work there with them. Yes, with them. Okay, number two. When I saw Reese at the party, I thanked her for her letter. It had arrived the day before. It had? Which Yeah, had? Which? which had? Nobody else saw the car stop outside the house, but Emily did. Okay. Somebody from the police. Yeah, but this. The police. They arrive in 10 minutes and arrest the man. Okay, arrested the man. It means they catch the man. Okay, để con. Okay, arrested, that means catch the man. Okay, we decide to turn left at the crossroads. This we soon found out was a bad decision. It's this, not these. This, there were two bikes for sale in the shop. Liam bought the newer ones. One. Now One, S1. yeah. Going by bus sounds like a good idea. It would be cheaper than the train too. I'm not certain that the match starts at 7 tomorrow, but I think so. Okay. Okay, so I will explain the sentences that you choose incorrect. So number two, when I saw Grace at the party, I thanked her for the letter, which had arrived the day before. So the word which is a relative word. So it's a relative clause. The which is represent for her letter. So you don't need to have which. You don't need to have it, okay? Yeah. Cái từ which này á có chính là cái her letter. Mình không có dùng cái từ is nữa, nó sẽ là cho nên là mình dùng which. Nó vừa là liên kết hai mệnh đề với nhau, nó vừa là thay thế cho her letter. Okay. Next one, using reference words as clues. You know reference words? No, clues.
reference word is the kind of words that you use as the similar meaning with other to prevent the repetition. Có nghĩa là cái reference words thì mình sẽ dùng nó khi mà mình không muốn tránh trường hợp lặp từ trong cái bài viết của mình á. Ví dụ như trong bài viết của mình có rất là nhiều cái từ như là happy, I'm happy, thì ở sau mình sẽ dùng một cái từ khác nó cùng nghĩa với happy, nhưng mà ví dụ như delight or something like that. So that is reference words. Okay, now let's match sentences from 1 to 3 with A and C. And let's try to use reference word. Okay, if you have got a creative mind, why not invent something new? Nếu bạn có một cái gọi như là một cái ý sáng tạo, Yes. thì tại sao bạn lại Khám phá, not invent something new. sao bạn lại không khám phá nó? Khám phá một cái mới đúng không cô? Yes, Khám phá that's một cái mới. what. Sorry teacher, từ từ. Đây hả? Okay, teacher. Okay, so 1 will be matched with Metric B. creative You do mind. so begin by deciding what you want to create. Yes, create Yeah. and creative. B. Yeah. Number It's 2. You choose from subjects you already know quite a lot about. It's best to choose some from subjects you already know quite a lot about. You know quite a lot about, that means you know 8. You very also need much. to know how to make it work in practice. A2, A. No, it's not A. Or That to means be. you know the subject very well. Yeah. You learn it, you're good at it. Mm-hmm. So C. Okay, these could be the things you enjoy studying at school and college. When you're good at something, that means you enjoy this subject at school. Number 3, it's not enough just to have a brilliant idea. Brilliant idea. You also need to know how to make it work in practice. Okay. So if you're smart or you're intelligent, you need to study more, to practice more, to become a professional. Okay, it's easy. So let's move on to the reading text here. Digging into the past. Digging. Đào á. So the picture you see. Digging là đào. Yes, they dig something into the land. Đào cái gì đó. Họ đang cố gắng đào cái gì đó để tìm cái gì đó trong quá khứ. Dig it into the past. Từ gốc là dig. Ok. Bỏ G-I-N-G. Là So, đào khứ. okay. You need to read each paragraph and then choose one sentence that's suitable for each one. Rồi, tại đây thì mình sẽ có 5 câu. Mình sẽ đọc từng đoạn, sau đó mình sẽ chọn những cái câu phù hợp với cái đoạn đó. Okay. Yeah. The first one. Last year, Kate Marshall was given a very exciting opportunity to help her father, who's a history lecturer at the historical sit. Alright. Sit. Đúng không con? Sit hay là side? Side.
Side. He was leading a team to dig up and explore the area. When they arrived, the seed wasn't quite what Kay had expected. Okay, next. Okay, so the first job was to remove it all and prepare the land for digging. Digging. For digging, says Kay. That hadn't worried me. I've have to work so hard as soon as we got there. But when when the seed was completely clear, the team found pips of essence pots on the route. Although those weren't as exciting as everyone had thought, Case that told them that the important posts were still under the road. And because no one had touched them for centuries, the teamwork, uh, the team, the teamwork Wood. teamwork learned far more about the history. But first, they would have to dig deeper, says Kay. But we all knew that was right. The sis was The side. The side. The side. The side was divided into small square, with a leader for each square, who told everyone how to dig. That wasn't as easy as it sounded either. Case reports, instead of just digging, Digging. digging great big holes, we all have to dig really carefully and remove small amounts of soil each time, so it makes sense. My friends at home were really interest in what I was doing. Kay explains. They kept texting me to ask what I found, but actually we were looking for ordinary, everyday objects that could tell us about the people who lived in the area a century ago. In the end, truth or thought, Though. Is in though. the end, truth, Kay wasn't disappointed by what she found. One day when I was digging away, I found a stone with the straight shape. Someone had obviously Yes, obviously. obviously made it hundreds of the years ago, which means it was very important. So that cleaned it up and say it could go to the nearby cinema. So I was pleased that at last I found something interesting. Okay. Yeah. Okay. Okay, so you have just briefly read this, and we will choose one sentence for each one. Mm. Now we will back to 16. Okay, so first of all, in 16, they have just started the job to remove everything in the land. What does And mean then remove? they remove, có nghĩa là loại bỏ. Okay, so Warn teacher. the whole area were actually still covered in grass. And this clearly wasn't what Kay had expected. Teacher word. WARN. W
Warn. The Warn last here. yeah. Okay, cảnh báo. Warn me. And it after the space is referring back to grass which they had to remove. So now let's choose one sentence for 16. Có nhiều cái từ con không hiểu nên con không thể nào mà con nói được. Which one? Figure. Figure. Figure giống như cái number, cái số liệu. Số liệu hoặc là đặc điểm. Mistake. Mistake, I know. That's very important. Make sure. Cover. Yeah, cover. Cover là nó được bao phủ, bao trùm. Disappear là gì nhỉ? Appear là xuất hiện, disappear là không xuất hiện đúng không con? Disappear là biến mất. Biến mất ở Biến mất là không xuất hiện. Nó có xuất hiện nhưng mà nó biến mất rồi. Jewelry. Jewelry. Cái từ jewelry này là trang sức ha. Imagine là tưởng tượng. Yeah. Okay. Okay. Experience là new experience là những cái trải nghiệm mới. So 16. Thì cô kéo ra giùm con. So Okay. we remove lại bỏ và chuẩn bị cho một cái land. Land là gì con? Land là đất. So his father's job is to dig and explore the area. Công việc của bố của Kay á, là sẽ đào những cái vùng đất để khám phá những cái nơi mới. The first job to remove it all. Remove cái gì? Remove it all thì ở trên 16 sẽ có một cái gì đó để họ remove. Remove sau đó mới dig. So which one in A and H had to remove? Remove hả? Trước tiên mình muốn đào đất thì mình còn phải loại bỏ cái gì? Loại bỏ gì nhỉ? Không phải là loại bỏ cỏ thôi con. Yes, D. So D. In fact, the whole area was actually still covered in grass. Okay, so the whole area is still covered in grass. So they need to remove it all and then they have to dig. Okay, 17. 17. So now after they remove it, the side was completely cleared. Nó sạch sẽ. Khi mà loại bỏ cỏ rồi ấy, thì cái chỗ nó rất là sạch sẽ. Sai là loại bỏ. The side giống như là một cái vùng, một cái miền á. It's a noun. And then they found pieces of ancient pots in the ground. Ancient là những cái món đồ mà nó cổ rồi, nó xưa. Okay, and the pots là cái bình. Họ đã tìm được một cái bình cổ. But those weren't as exciting as everyone had thought. And then Kay's dad told them that the pots were still under the ground. Là những cái bình quan trọng á thì vẫn nằm ở dưới lòng đất. Still under the ground. Because no one had touched them for centuries. Vì không ai đã chạm đến nó cả thế kỷ rồi. So they need to do it. They need to dig deeper. Họ cần phải đào sâu hơn. Say Kate in 17, but we all knew that was right.
Mềm mời nhỏ nhỏ mềm. So in 17, Um, they say something. they probably imagined it was things like gold, jewelry. Jewelry. They are Yeah. they are mentioned pots, ancient pots. They haven't mentioned jewelry. Pots, cái bình á, chứ chưa có tới cái jewelry. So it's not. Cái bình thôi. Cô kế xuống rồi. So it's referred to their feeling and okay, refers to their feeling. What did they feel after they hear the important pause is still under the ground? So they need to dig deeper. Deeper. Có nghĩa là họ cảm thấy như thế nào khi mà họ nghe là cái đó không phải là cái bình quan trọng, mà những cái bình quan trọng á, thì còn nằm ở dưới lòng đất và họ phải đào sâu hơn. How did they feel after they heard that? Some people were a bit disappointed by that news. Yes, they felt disappointed by that news. Okay, but we all knew that was right, so they need to dig deeper. Okay, because they expect that the ancient past is important, but it wasn't. Now 18. So after that, the sign was divided into small squares. Cái sign đó, cái vùng đó đã được chia ra thành nhiều cái square là những cái ô vuông nhỏ. So you can see in the picture, những cái ô vuông họ sẽ đào thành từng cái ô vuông. And the leader là K-dash. Leader là cái người trưởng nhóm, người chỉ huy. For each square, and who tell everyone to dig. That wasn't easy as it said it. Instead of just digging great big holes, we all had to dig really carefully. Thì thay vì họ đào những cái lỗ, hole là cái lỗ lớn, thì họ phải đào kỹ càng, cẩn thận, and remove small amount of soil each time. Là phải loại bỏ những cái đất, cái đá, cái sỏi trong đất. And 18, so it makes sense. In 18, what They choose after that? into small square. We are leader for each square. Store ready how to dig. That was sent as easy as in sound. Either can report instead of just digging very big holes. We'll have to move small amounts. What is teacher? Remove small amounts là mình phải loại bỏ những cái khoảng nhỏ, hoặc là những từng cái khối đất. So in 18 there's something Ôi bạn đúng quá. were oops. Okay.
Rồi cô, mạng yếu á cô. Mạng yếu á. Yes, mạng Không yếu. không không nghe cô nói được gì luôn á. Ờ, Quá quá yếu luôn, không có nghe nói gì luôn. stable, okay. Um, now let's start with 18. So it makes sense có nghĩa là Kay nói những cái điều đó rất là có nghĩa. Ừ. So in this one, cái từ cái chỗ mà ngọt kiếp á là những cái description, Không những cái nghe được cái dẫn gì cho luôn. mọi người làm. Is a speech or the sentences. So they need to dig very carefully in case commander follow time space. So it makes sense. Ủa? Hmm. Okay. Hello, can you hear me? Dạ Hello. cô xíu xong rồi cái nó cứ bị giật. Nó cứ nói chung là màn hình nó đứng rồi, con không có nghe cô nói gì luôn. I don't know. Cô có nghe màn hình con đứng không? Có, nãy nó đứng xong nó out ra luôn. Rất là đáng sợ. Okay, tiếp 18. So you can 18 see Kate's is comment that so it must send that follows space. Suggest that although it wasn't easy, she understood why they had to do it. And in 18, everyone need to make sure that they remember anything so they can follow the instruction. They need to follow the instruction, they need to remember their duty. So which one? là cái đoạn á, nó muốn nói về gì vậy cô? 18 có nghĩa là những cái ngọt, những cái dấu ngọt á, là cái lời nói của Kay á. Kay báo lại và phân chia công việc cho từng người, người nào sẽ là đào chỗ nào, cho nên mình mới có divided into small squares là chia thành những cái ô vuông nhỏ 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 rồi mọi người đào vô. So this is the instruction là những cái lời hướng dẫn. Yeah. So Ờ, turn out là gì vậy cô? it turned out to be a small figure of horse là nó trở thành. It turned out. Turn out trở thành một cái con nghĩ chắc một cái câu nữa là no one make that mistake luckily. Không ai làm lỗi. But nhưng so it makes sense. Nó không Yeah. có liên kết với so it makes sense. So họ chưa So làm it mà makes sao lại sense. make mistake được? Cái đây mới chỉ là phân chia công việc thôi chứ chưa có làm. Make, they don't know whether they make mistake or not. Chưa làm nha, lúc này mình chưa có làm. Họ phải cẩn thận, they need to dig carefully. So they need to remember their duty.
What they need to dig. They probably enjoy. Ủa thì là sao ta, con không biết chọn gì luôn. It was a bit sad to see. Không có cái gì biến mất cho nên không không phải là disappear. Yeah. It's a description of digging. Why they need to dig carefully? Why they need to dig carefully? Vì sao họ lại cần phải đào cẩn thận? Why? Có một câu sẽ trả lời. They probably imagined it was things like gold jewelry. No, it's not. Tại sao? Imagine tưởng tượng ra một cái gì đó giống như là vàng, but no. Không phải A cũng không phải B, không phải G. F có rồi. C có rồi. À, F có rồi. So which one? Can you guess? And that way everyone made sure they didn't miss anything. Okay. Miss là bỏ lỡ chứ không phải là nhớ nha. Bởi vì khi mà đào cẩn thận thì họ sẽ không bỏ lỡ, họ không có bỏ sót một cái thứ gì hết. Miss không phải là remember đâu. Nhớ. Okay. Amount là gì cô? Amount là số lượng. Amount of soil is time. Okay. Amount là số lượng, còn figure là số liệu hả con? Yes. Okay, 19. My friend at home were really strict, and while I was doing case plan, they kept testing me to ask what I found. Okay. But actually, I was looking for ordinary, everyday objects that could tell us about the people who live in the area. Kéo lại được không? Okay, in 19. In 19, they referred to Kay's friend. Kay's friend texts her, says she explained something, who asking what she found. But she contrasts go. No. Con nghĩ là cô G. Cô G. G? Cô G. Okay, G. They roughly imagine it was thing like gold jewelry. Bởi vì bạn của Jay hỏi là đã tìm được những gì thì họ đang nghĩ về những cái đào vàng dưới đất. So G is the best answer. But no, they were looking for ordinary, những cái thứ mà nguyên bản, chứ không phải là gold. Okay, and những cái đồ vật đó có thể nói ra là người sống ở đó đến từ thế kỷ nào hoặc là kỷ nguyên nào. It's century ago. The last one, 20. Kay wasn't disappointed by what she found. Once I found one day when I was taking away, I found a stone with a straight shape. Someone have obviously make it hundreds. Cái này là gì à? Cái này là cô Y hả cô? It was a big sad to see it disappear. It's not E. She found something. She found a stone. Stone là cái viên đá with a strange shape, với một cái hình thù nó rất là lạ. Cái gì có cái hình thù đó. So they clean up. Dad clean it up. Ông bố ông rửa sạch cái dirty, cái land dính vào nó, và said it would go to nearby museum, và sẽ đưa nó đến cái museum, viện bảo tàng.
I found something interesting. Lúc cuối thì she was so interesting chứ không phải là sad. So she found something. Cô ấy đã tìm cái gì? Tìm được cái gì? Cái cái hình gì của cái đá? cô. Cái đá sẽ có một cái hình của cái con. It turned out to be a small figure of a horse. Yes, nó có hình con ngựa. Right. Yes, the strange Yeah. shape. They made it hundreds of years ago. Okay, and they really important was she found something interesting. So that is Yeah. okay. Now we turn to listening. Part 3, 4. Reading gì nữa gì? Yes. Listening part 3. Okay, this one first. Linking words and phrases in adverbials. Yeah. Và mình sẽ học về linking words, những cái từ nối, phrase, những cụm từ và trạng từ adverbials. First of all, so let's pay attention to linking words and expression as they can affect the meaning. Ví dụ như mình có những cái linking word như unfortunately nè, however, instead of. What? Nó lát nữa rồi. Hello, Nó cứ bị đứng mạng hoài luôn á Nhi. Chú tôi bác. Okay. Sure. Yeah. Rồi bây giờ mình sẽ nói 1 tới 7 với A với G. Yeah. Để những cái từ in đậm là những cái linking words and phrases. Fortunately là không may. Unfortunately, like I'm not very good. Unfortunately. Yeah, third, I'm not very good. Which one? Ủa, đâu có đâu vậy? Nói từ những cái cột bên trái với cột bên phải á. Dạ, thì câu 1 nói với câu G. No. Một câu chỉ có một linking word thôi. Một câu chỉ có một cái